mừng các bạn đã quay trở lại với Chupilulu và đây là tập đầu tiên của Food Tour Osaka. Nói là về Food Tour Osaka nhưng mà trên thực tế thì trong series này mình sẽ cố gắng đưa tất cả những kinh nghiệm mà mình có về ẩm thực Nhật Bản và những thứ gì mà các bạn còn đang băn khoăn về ẩm thực thì có thể ghé qua đây nha. Món đầu tiên trong series Food Tour của mình sẽ là Ochazuke. Ocha trong tiếng Nhật có nghĩa là nước trà, còn zuke tức là sự ngâm. Ochazuke hay còn gọi là cơm ngâm trong nước trà. Ở Nhật Bản thì chazuke hay là ochazuke là một món ăn đơn giản, được làm bằng cách đổ hỗn hợp trà, nước dashi hoặc là trà nóng lên trên cơm. Cơm chan nước trà ochazuke được xem là món cơm trộn phổ biến nhất và vô cùng được yêu thích tại Nhật Bản. Thường thì người Nhật ăn ochazuke vào mùa lạnh, bởi vì vị trà nóng quyện với các thành phần không thể thiếu của ochazuke khiến cho món này được yêu thích khắp các vùng của Nhật Bản. Và bật mí thêm cho các bạn là rất là nhiều người Nhật chọn ochazuke làm bữa sáng bởi vì tính nhanh gọn của nó. Một bát cơm ochazuke được tạo nên bởi các thành phần cơ bản như sau: cơm nóng, rong biển, cá hồi, có thể là lát cá hồi sống hoặc là cá hồi khô như mình đang được ăn, một chút mơ muối, và đương nhiên không thể vắng mặt thành phần là nước trà xanh nóng. Trong trường hợp ochazuke sử dụng cá sống như là sashimi hoặc là cá hồi sống, cá maguro sống thì món ăn sẽ kèm theo một chút wasabi. Ok, so bây giờ chỉ việc trộn nó lên và thưởng thức thôi. Ăn một lúc xong rồi mới để ý ra trên mặt mình khá là nhiều sẹo mụn. Đợt này đang phải uống lại nước tía tô bởi vì là mặt quá là nhiều sẹo luôn. Ăn ngon quá nên là giữa chừng mới nhớ ra là mình chưa cho dưa muối vào. Khi vào quán ăn Nhật mà gọi ochazuke thì nhân viên sẽ đem ra cho bạn okazu. Okazu tức là những cái món mà ăn kèm với cả cơm trắng, như là mình hay gọi là rau dưa đó. Thì okazu gồm có những cái gì? Okazu thì gồm có takuan tức là củ cải vàng, thứ hai là takana dưa muối, và thứ ba nữa là mơ muối. Trong trường hợp của mình thì như lúc nãy các bạn thấy đấy, là quán đưa cho mình dưa muối tức là takana, và hiển nhiên là khi mà cho vào thì chúng nó rất là hợp nhau. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục với dessert. Thì mình được cho một cốc thạch trà xanh, thạch matcha với cả đậu đỏ. Còn kế bên đây là hojicha. Có lẽ là các bạn đã nghe nhiều về hojicha rồi đúng không? Lát nữa thì mình sẽ nói rõ hơn về hojicha nha. Nhật Bản thì được cái là trà xanh luôn luôn được phục vụ kèm với cả đậu đỏ. Thứ này kết hợp với nhau thì tạo nên một hương vị rất hòa hợp. Ấy thế mà hồi đầu khi mà mình mới tới Nhật ấy, mình không chịu ăn bất cứ cái gì có matcha mà lại kèm với cả đậu đỏ đâu nhá. Mình có một cái ấn tượng rất là xấu với cả đậu đỏ, bởi vì ngày nhỏ ăn chè rất là ngọt, chè đậu đỏ khiến mình rất là ám ảnh luôn. Nhưng mà bây giờ thì khác rồi. Ok, vậy hojicha là gì? Hojicha là trà rang của Nhật Bản. Loại trà này thì là trà xanh được rang lên. Đặc điểm nổi bật của cái loại này đó là sau khi quá trình hấp lá, làm héo lá và sấy khô thì trà được rang sâu ở nhiệt độ cao 200 độ. Quá trình rang này thì giúp loại bỏ tất cả các vị đắng và mang lại cho trà một mùi thơm rất là đặc trưng, có màu nâu đỏ và hương vị khói rất độc đáo. Ok, ăn cơm xong rồi thì bây giờ đi tìm cái gì để dessert nhỉ? Dessert như thế kia là chưa đủ đâu. Hôm nay phải ăn kem. Mình đang có mặt tại Venchi. Đây là một tiệm kem Italia mới mở khoảng nửa năm nay ở Osaka. Các bạn nếu như mà có cơ hội đến Osaka thì có thể đi đến đường hầm Diamore Osaka. Bởi vì là quán kem này rất là đông khách nên là sẽ rất dễ là nhận ra thôi. Nếu mà không biết thì các bạn có thể hỏi các bác bảo vệ ở đây. Các bác ấy sẽ rất là tận tình chỉ cho bạn chỗ của quán kem này. Quán kem này thì tiền thân là một tiệm sô-cô-la Italia, nên là các bạn có thể mua sô-cô-la được làm trong ngày ở đây.
rất là hấp dẫn đúng không? Nhưng mà mình ngày hôm nay là đến đây ăn kem. Trước tiên là chọn loại size ốc quế, sau đó thì mới chọn vị nha. Ở đây thì có rất là nhiều vị, từ hoa quả cho đến tiramisu. Thật ra là vào đây nhiều người ăn kem chỉ là phụ thôi, còn vào đây á, để ngắm người ta làm sô cô la là chính đó. Và ở đây thì cũng có rất là nhiều lựa chọn nhá. Các bạn nếu như không muốn ăn kem ốc quế chảy thì có thể chọn cốc kem như thế kia cũng được. Nhưng mà cốc kem như thế kia thì sẽ bị giới hạn hương vị hơn so với cả ốc quế. Vì giới hạn đó nên là mình chọn kem ốc quế. Và bây giờ là chúng ta sẽ cùng xem là chị làm kem cho mình như thế nào nha. Thế luôn là với những người mà yêu sô-cô-la như mình mà nhìn cái cảnh này thì đúng là chỉ có chảy nước miếng ực thôi. Ngon dễ sợ luôn. Mình nhỏ mình thấy mình rất là mê. Bao nhiêu sô-cô-la cũng có thể ăn hết, nhưng bây giờ lớn tuổi rồi là cũng phải để ý vấn đề sức khỏe hơn, nên là đã hạn chế ăn đồ ngọt lại. Nhưng mà hạn chế thì vẫn là hạn chế, còn ăn thì vẫn phải ăn chứ đúng không? Chỉ là mình ăn ít đi thôi mà. Và phải công nhận là mấy chị này làm kem giỏi thực sự. Phải mình mà nhấc cái đống kem này lên xong cho vào cái ốc quế mà để tròn đẹp như thế kia, chắc mình không làm được đâu. Và vị kem hôm nay mình chọn là hạt dẻ, mascarpone và tiramisu. Bởi vì nhắc đến mùa thu thì không thể không nhắc đến hạt dẻ được. Mà hạt dẻ thì luôn luôn tạo cho người khác có cảm giác là ấm áp, rất là mùa thu, rất là Halloween. Đấy là lý do vì sao mình chọn hạt dẻ. Wow, nhìn em nó thật là đẫy đà. Nhưng mà nhìn trông to bự vậy thôi, lát nữa dễ là sẽ bị chảy đó. Bây giờ mình sẽ di chuyển đến chỗ ngồi free để thưởng thức cái game này. Và đi đến đây thì nó đã bị chảy mất một nửa mất rồi. Nói cái bị chảy thì nó hơi điêu, nhưng mà mình ăn đấy. Bởi vì hôm nay đi một mình nên là tự quay, tự cầm máy, tự ăn. Thành ra là nếu mà cái góc quay nó không được ổn cho lắm thì mọi người thông cảm hen. Hôm đấy sau khi ăn xong thì về nhà mình có tìm hiểu trên Google thì được biết là cái hãng kem Venchi này, thực ra không phải là hãng kem mà là hãng sô-cô-la Venchi này, thì đã có một cái tuổi thọ khá là lâu đời ở Italia từ những năm 1878 và cũng là một brand khá là nổi tiếng về sô-cô-la, nên là nếu các bạn có dịp thì nên ghé thăm nhé. Ok, bây giờ mình sẽ ăn nốt cái kem này và để còn đi thêm địa điểm tiếp theo chứ nhỉ. Quán mà mình sẽ giới thiệu tiếp theo sau đây chính là quán mì ramen Taishoken, có địa chỉ flagship ở Higashi Ikebukuro, nhưng mà đây là chi nhánh ở Osaka. Nếu ai sành ăn mì ở Nhật Bản thì đều biết được là Ichiran thì là số 1 rồi, nhưng mà số 2 thì không ai khác chính là Taishoken. Quán Taishoken thì là một quán mì rất là nổi tiếng và được biết đến là nơi bắt nguồn của loại mì tsukemen, tức là mì chấm với cả nước dùng. Và đặc biệt tại cửa hàng chính ở Higashi Ikebukuro, Tokyo thì có rất là nhiều người đứng xếp hàng đợi từ trước khi cửa hàng mở cửa. Và gần đây thì lượng du khách đến đây ngày càng tăng. Menu của quán thì có cả tiếng Anh và tiếng Trung, nên là các bạn đừng lo nha. Tokuse Morisoba được biết đến là loại mì đầu tiên của mì tsukemen, là một trong số những món được yêu thích số 1 tại Taishoken, với nước dùng được ninh chủ yếu từ lợn và gà, cùng với cá mòi khô, bột cá. Người ta sẽ điều chỉnh vị bằng cách thêm giấm ngọt là mirin hoặc là shoyu. Khi ăn các bạn sẽ cảm nhận được vị ngọt, vị chua nhẹ nhẹ, thoáng một chút cay và vị ngọt của sợi nguyên liệu cùng với nước dùng dịu nhẹ. Sợi mì, thịt xá xíu và măng muối đều được làm bằng tay. Mỗi công đoạn đều được chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng. Các bạn có thể thưởng thức vị ngon đặc biệt được thừa kế từ thế hệ đầu tiên có tại quán mì được yêu thích có lịch sử lâu đời là Taishoken ở Higashi Ikebukuro, Tokyo,
Hoặc nếu bạn đang sống ở Osaka thì có thể đến Namba. Quán cách ga Namba khoảng 8 phút đi bộ và tương đối là khó tìm. Nhưng mà nếu tìm thấy rồi thì các bạn sẽ không thấy uổng thời gian đi tìm quán đâu. Mình có thói quen xấu khi ăn mì, đó là luôn luôn để lại trứng ở phần cuối cùng. Bởi vì mình rất là thích ăn ajitamago. Sau khi ăn xong tsukemen thì các bạn sẽ còn lại nước súp như thế này. Các bạn có thể yêu cầu súp wari, tức là nước hòa. Tiến hành uống hết cái nước súp này. Như vậy là đã hoàn thành xong các bước để ăn mì tsukemen rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video food tour mini của mình và hy vọng là các bạn đã thích video này. Đừng quên bấm nút subscribe và nút like phía bên dưới bởi vì mình sẽ còn quay lại trong những video vào thứ 5 tuần sau. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn cuối tuần vui vẻ.